vặn bằng tay trước. Vặn bên này nè, theo chiều kim đồng hồ là nó sẽ siết vào. Được không? Được không? Bắt gá trước đã. Bắt con kia tiếp. Con kia vào chưa? Con này vào chưa? Dạ sắp vào. Rồi được rồi, mình lấy con kia gắn vô. Lấy tiếp một con nữa. Gắn tiếp vô. Coi đúng cái lỗ chưa? Ừ? Đúng cái lỗ chưa? Con nhìn kỹ coi cho nó đúng vô khớp cái lỗ đi cái đã. Đây nè. Đây nó. Mình thò tay dưới này cho nó dễ nè. Thò tay ở dưới này nè. Nhìn kỹ cái lỗ cái đã. Sao mà vậy? Nó nhỏ xíu. Được hết. Chưa? Nè, dặn vô thôi. Đó, rồi dặn vô. Dặn bằng tay trước rồi dặn cái bằng cái kia nó dễ hơn. Rồi dặn bằng cái cà lê đi. Quay cho nó quay ngược lên cho nó dễ. Cho nó hướng như thế này nè. Đây nè. Không được đúng không? Không được thì phải lấy cái khác. Không được thì phải lấy cái cây khác. Đây, lấy cây này cho nó dài dễ. Đầu này vừa nè, đầu này đầu số 10 nè, ốc số 10 nè. Dặn theo kiều kim đồng hồ. Dặn cái dưới nữa, để chặt vô. Để sát vô. Xong rồi phải lấy chai nước bỏ vô rồi coi thử nó chặt hay không. Chặt chưa? Ăn nhiều cơm quá mà yếu như trời. Siết cái đó nữa, siết kệ nó. Cái đó cái lông đèn cao su á. Nữa đi, thêm nữa đi, siết cho chặt vào. Nó bị sọc sạch. Nó còn lỏng mà, khi nào con siết nó vừa tay vào vừa tay là được. Được. Trên coi, bánh. Rồi dưới coi. Phải dính cái cục cao su rồi. Được mà, nhấn mạnh vào. Đó, con nhấn mạnh. Rồi có cao su mà. Trời. Rồi con lấy cái chai nước này rồi kìa. Chai nước nào?